Có một điều khá là thú vị đó là nhiều người sẽ nhìn một chiếc máy bay ấy, thì cũng không biết đâu là máy bay chở hàng, đâu là máy bay chở khách. Tại vì nhìn nó rất là giống nhau luôn, không có gì khác biệt nhau mấy đâu. Ngoại trừ nếu mà chiếc máy bay đó để chữ cargo là chở hàng ấy, thì mới thấy được. Còn mà không để cái chữ cargo đấy thì nhiều khi cũng không phân biệt được. Nhưng có rất là nhiều cái điểm mà chúng ta có thể phân biệt đâu là một máy bay chở hàng, đâu là một máy bay chở khách. Và cùng tìm hiểu là xem đâu là máy bay chở hàng và máy bay chở khách sẽ phân biệt nhau như thế nào nha. Và đầu tiên chúng ta sẽ tới với chiếc Boeing 737F của Seaways Airlines, một hãng hàng không đến từ Azerbaijan. Chiếc máy bay này là một trong những chiếc máy bay chở hàng rất là nổi tiếng, và đặc biệt là chiếc máy bay Boeing 737F đang tới sân bay Tân Sơn Nhất là chiếc máy bay này được sản xuất từ nhà máy Boeing theo tiêu chuẩn là chở hàng luôn, chứ không phải là hoán đổi từ máy bay chở khách sang máy bay chở hàng. Và điều đặc biệt nữa là trên những chiếc máy bay được sản xuất ngay tại nhà máy Boeing mà là sản xuất cấu hình chở hàng luôn thì sẽ không có cửa sổ bên hông đâu, và nó sẽ làm bịt kín là phẳng luôn. Và tổng trọng lượng cất cánh tối đa của chiếc Boeing 737F này là 347 tấn và bay với quãng đường khoảng gần 10.000 km. Và có sức chứa lớn như thế thì sẽ đảm bảo là chở được rất là nhiều hàng, và trong một lần chuyển đấy thì chở được một lượng lớn hàng cũng là một trong những cái cách giảm chi phí đó. Nói thêm rằng chiếc máy bay Boeing 737F này thì có chứa được khoảng 37 tấm pallet, trong đó 27 tấm là ở khoang chính và 10 tấm ở khoang phụ. Và chiếc máy bay này thì có một cái cửa hông, nó có chiều cao chiều rộng là 3,75 x 3,15 m, cho phép các hàng siêu trường siêu trọng như động cơ hay là các máy bay trực thăng đã tháo cái cánh quạt có thể nhét vào bên trong khoang được để có thể vận chuyển. Đây là một trong những dòng máy bay vận tải rất lớn, sức chứa chở rất là lớn luôn và bay cũng rất là xa. Giờ thì chúng ta sẽ lấy một cái ví dụ điển hình là chiếc Boeing 737-300ER của Cathay Pacific, và để chúng ta sẽ so sánh được đâu là một chiếc máy bay chở khách và đâu là một máy bay chở hàng và nó khác nhau như thế nào. Nói trước với mọi người là so sánh này là chỉ là so sánh để chúng ta nhận diện được thôi, tại vì nếu mà để mà so sánh đúng nhá, chiếc Boeing 737F thì sẽ phải so sánh với Boeing 737-200ER cơ. Nhưng mà hôm nay thì chúng ta sẽ không có bản 200 đâu, chúng ta có bản 300 thì chúng ta sử dụng tạm bản Boeing 737-300 nha, và đại diện là Cathay Pacific. Và cùng hệ số càng đáp là tổng số là khoảng 14 cái bánh xe, thì đến lượt trong buồng lái thì sao nhỉ? Thực ra trong buồng lái của hai dòng máy bay Boeing 737 chở hàng và Boeing 737-300 thì nó sẽ giống nhau luôn chứ không khác nhau là mấy đâu, chỉ khác nhau là phi công vận hành của máy bay chở hàng thì sẽ phải học qua một cái khóa về hàng hóa và an toàn hàng hóa nhiều hơn so với máy bay chở khách thôi. Và một điều khá là thú vị ở dòng Boeing 737-300 đó là có khoảng từ 100 đến 105 cái ô cửa sổ mỗi bên. Như vậy thì tổng cộng khoảng 200 cái cửa sổ ở hai bên của chiếc máy bay Boeing 737-300ER. Và khác với dòng máy bay chở hàng đúng không? Chở hàng thì không có cửa sổ, nhưng mà ở chở khách thì rất nhiều cửa sổ luôn. Và khối lượng hàng hóa mà có thể chở được dưới bụng đó là khoảng 20 đến 24 tấn tùy dòng máy bay và tùy trọng tải và tùy cái chiều dài mà quãng đường mà chiếc máy bay đó sẽ thực hiện. Chiếc Boeing 737-300ER là tải trọng cất cánh tối đa của nó là khoảng 351 tấn. Đây là một số tải trọng rất lớn. Nhờ sức chứa lớn và cái sử dụng hai động cơ GE rất là lớn và tiết kiệm nhiên liệu như vậy thì cái chi phí để một lần hoạt động có thể là rất là tiết kiệm luôn. Đây là một trong những cái điều mà khiến cho Boeing 737 là được ưa chuộng nhất trên các dòng máy bay vận tải hiện nay, và số lượng cũng rất là nhiều. Điểm nữa là hãng không Cathay Pacific này sử dụng dòng máy bay Boeing 737-300 thì có hai loại. Một loại là Boeing 737-300 bản Classic sử dụng động cơ của Rolls-Royce, và một bản là Boeing 737-300ER sử dụng động cơ của GE. Và nó chỉ khác nhau về tầm bay thôi. Động cơ của GE sẽ bay tầm xa hơn so với bản Boeing 737-300 Classic. Và hiện tại thì Boeing đang phát triển những dòng máy bay chở hàng của Boeing 779 hay là Boeing 77X đó. Nhưng mà hiện tại thì số lượng máy bay Boeing cũ còn khá là nhiều, thì hãng đã có một cái đề xuất rất là hay, đó là chuyển đổi những cái máy bay cũ của Boeing như Boeing 737 hay là Boeing 747, chuyển đổi từ máy bay chở khách sang máy bay chở hàng.
Đây là một trong những giải pháp tiết kiệm mà nói chung là để xử lý được cái lượng mà máy bay cũ hay là những cái máy bay đã lâu đời rồi và không bay và có thể chuyển đổi, còn bay được thì sẽ chuyển đổi sang dòng máy bay để có thể chở hàng hóa, giúp nói chung là nhanh chóng các hãng hàng không hàng hóa có thể nhanh chóng để đưa vào vận hành và vận chuyển lưu thông hàng hóa được nhiều hơn, nhanh hơn và tiết kiệm hơn. Và các máy bay này thường thì sẽ là dòng Boeing 747 và Boeing 737 thì sẽ là được lựa chọn nhiều nhất, tại vì nó dễ và nó được cái khung thân nó còn rất là tốt. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một cái điển hình đấy. Và máy bay chở hàng này là chiếc Boeing 737-400. Đây là một đời máy bay rất là cũ rồi, nhưng mà được chuyển đổi thành một máy bay chở hàng thì chiếc máy bay này chở được khoảng 20 tấn hàng. Tải trọng mà rỗng của nó khoảng cất cánh khoảng 38 tấn và khi chở được hàng tối đa thì khoảng được thêm 20 tấn. Vậy thì tổng cộng thì khoảng xấp xỉ thêm cả nhiên liệu nữa thì khoảng là 68 tấn tối đa cất cánh của chiếc máy bay Boeing 737-400. Và với một khối lượng là khoảng 20 tấn hàng có thể chứa được trong chiếc máy bay Boeing 737-400 này thì nó tương đương khoảng từ 10 đến 11 tấm pallet tiêu chuẩn. Những cái tấm pallet này để làm gì? Đó là những cái tấm mà khi mà họ để những cái tấm đó lên và sau họ mới để hàng lên trên máy bay. Sau đó khi mà đẩy vào bên trong thì sẽ có những cái khớp nối, họ sẽ cố định lại, tránh cho việc cất hạ cánh thì máy bay nó bị xô lệch, là va chạm máy bay gây ra nguy hiểm. Thì có đặt trên những cái tấm pallet đó thì họ sẽ cố định được luôn. Và để chuyển đổi từ một máy bay chở khách sang máy bay chở hàng thì cần phải đưa vào xưởng bảo dưỡng một cái trung tâm nào đấy thật phải là uy tín và được lựa chọn rất là khắt khe của Boeing, và sau đó thì sẽ phải tháo và làm rất là nhiều thứ và bay test. Và không phải chiếc máy bay nào cũng được chuyển đổi từ máy bay chở khách sang máy bay chở hàng đâu, phải là được kiểm tra khung thân cũng như là làm một số thao tác kiểm tra xem máy bay còn bền không, còn tốt không, còn đảm bảo yêu cầu không thì mới được sử dụng. Và bây giờ là thời gian của những cái điều thú vị. Đầu tiên, bài toán trọng tâm. Và chiếc máy bay chở hàng này việc sắp xếp cũng là một trong những cái quy trình rất là nghiêm ngặt. Việc xếp các tấm pallet hàng cũng phải tuân thủ nghiêm ngặt các quy trình. Hàng nặng xếp trước ngay ở gần khu buồng lái, thì nặng sẽ bắt đầu từ từ, nặng xong bắt đầu vừa vừa, xong đến nhẹ ở phía đuôi, để đảm bảo cái trọng tâm luôn nằm trong giới hạn an toàn của phân khúc. Và cái thứ hai là phi công thoát hiểm thì sẽ có những cửa sập được thiết kế riêng cho phi công nằm ở trên đầu buồng lái hoặc là những cái lối đi riêng để có thể thoát hiểm trong các trường hợp khẩn cấp. Và một điều đặc biệt là những cái ô cửa sổ trên những máy bay chuyển đổi từ máy bay chở khách sang máy bay chở hàng thì đó là các tấm window plug bằng nhôm được đập, nói chung là định hình giống hệt cái cửa sổ cũ để có thể lấp đầy khoảng trống mà không làm thay đổi khí động học của thân vỏ. Các hãng bay thường sơn đè lên hoặc thậm chí là cố tình là sơn các ô vuông màu đen giả làm cửa sổ để giữ lại cái gương mặt quen thuộc cho phiên bản chở hàng. Và nếu bạn nhìn kỹ các phần thân của Boeing 737-400 thì nó sẽ được có những cái nếp cắt, đường đinh tán quanh khung cửa hàng hóa phía trước được xử lý mịn đến mức mà kinh ngạc luôn, gần như đồng nhất với thân vỏ nguyên bản của Boeing, giúp giảm tối đa lực cản không khí khi bay các đường bay dài luôn á.